mấy cái xe camera con tập xa của mình con nói xe camera này đi ra yên bên được lại con tập thục này và bạn đây mình không tập được lắm nha lắm anh to con papa đi tục chờ lời này khá một học lại nè vậy á này ê lại ở đấy mà đợi to là ấy có khai khó khai một khó khai liền đây là cho nó học khai à mình luôn con giấy men đà này cái ở nào cái con bớt trong tàu anh